chào mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì Quỳnh sẽ chia sẻ cho mọi người một món ăn vừa có thể ăn no mà vừa có thể là ăn chơi được luôn. Đó là món phô mai que phiên bản cơm nguội. Và cái món này thì nó rất hợp vào những cái ngày giãn cách như thế này. Mình không có thể đi ra ngoài để mua phô mai que ăn được đó. Thì ở đây Quỳnh chuẩn bị thì đầu tiên là ở đây là cơm nguội nha mọi người. Cơm nguội này trước khi mà mình chuẩn bị làm cái món này thì mình nên hâm nóng ở trong lò vi sóng nha. Và đặc biệt là nó là cơm nguội nhưng mà nó vẫn còn có thể ăn được nha. Và bên đây là phô mai que, mình có thể mua bất cứ hiệu nào cũng được. Ở đây thì hôm nay Quỳnh sử dụng 3 cây thôi. Ở đây thì là cái vị là vị thịt hun khói ha. Đó, một cây vậy nè mọi người, nó dài vậy nè, cỡ hơn một ngón tay chút xíu chứ không có bự nha. Rồi ở đây thì là vị này là vị tỏi nha. Ở đây thì có một cây, Quỳnh mua 3 cây thôi. Rồi bên đây là một bịch xúc xích. Phô mai thì Quỳnh cắt đôi ra. Xúc xích thì Quỳnh cũng sẽ cắt đôi ra luôn. Ở đây thì Quỳnh sử dụng là cái que xăm nha. Thì cái que này ở bên Việt Nam mình hay dùng để mà ăn bánh tráng trộn. Cái que này rất là dễ kiếm luôn. Tiên là mình cho là xúc xích vào trước nha. Xong sau đó sẽ là tới phô mai. Đó, mình điều chỉnh lại cho một cây nó như vậy nha. Là mình làm hết luôn. Ở đây thì Quỳnh chuẩn bị làm một tô cơm nguội. Nếu mà mình ăn nhiều cơm hơn thì mình có thể cho nhiều hơn nha. Và cái lượng cơm này thì không cần quy định số lượng nha mọi người. Và bây giờ thì Quỳnh sẽ cho tiếp vào đây là muối tiêu. Cái muối tiêu hôm nay Quỳnh sử dụng là muối tiêu dùng để nướng thịt đó, cho nên là nó không có mặn bao nhiêu hết. Còn nếu như mà mình không có muối tiêu, mình cho muối thường cũng được nha. Và cái cơm trước khi mà mình đem trộn với muối tiêu này thì mình cũng nên quay qua lò vi sóng để cho nó nóng nha. Nó nóng thì mình mới bắt đầu là mình dắt và gói nó lại thì nó mới có độ kết dính nha mọi người. Quỳnh không có đem xay nhuyễn ra trong máy xay sinh tố nha. Bởi vì hôm nay Quỳnh đã nói là cái công thức này Quỳnh chia sẻ rất là đơn giản á, cho nên là Quỳnh không xay trong máy xay sinh tố. Rồi thêm này ít nữa để cho một chút mình ăn cho nó đậm đà nha. Còn nếu như mà mình không có cơm nguội, mình sử dụng cơm mới thì nó sẽ ngon hơn nha, không sao hết. Ở đây thì Quỳnh chuẩn bị là một hộp thịt ba chỉ. Cái loại thịt này thì là nó không có da và nó đã được cắt ra thành những cái miếng dài như thế này nha mọi người. Nếu mà mình mua được cái miếng nào mà dài càng tốt nha, để mình quấn cái miếng đó cho nó dễ nha. Vậy nè. Hôm nay Quỳnh mua cái miếng này thì nó dài khoảng 1,5 gang tay của Quỳnh nha. Cho lên đây là một ít muối tiêu. Dùng loại muối nướng thịt thì nó sẽ ngon hơn nha. Sẽ cho lên đây là một ít bột bắp nha. Bột bắp sẽ làm cho cái miếng thịt này nó có độ kết dính hơn. Và một chút nữa khi mà mình áp chảo á thì nó sẽ là nó giòn hơn phía bên ngoài. Cho nên ta hay dùng bột bắp để mà dùng trong chiên đó mọi người. Mặt còn lại cũng giống vậy luôn. Cái muối này không có mặn cho nên Quỳnh cho hơi nhiều nha. Và hai cái miếng này thì Quỳnh sẽ cắt ra làm 3 phần. Là thành 6 phần nha. Đây. Thành 6 phần. Phần thịt còn lại này Quỳnh cũng sẽ làm giống y chang vậy luôn. Quỳnh sẽ cho ở đây là 4 miếng nha. Cho một ít muối tiêu lên. Tiếp theo đó là bột bắp. Trở mặt và mình làm tiếp như vậy chứ cái mặt còn lại luôn. Và cái phần này thì Quỳnh sẽ để riêng trong một bên để cho cái muối với lại cái tiêu rồi đó, gia vị nó thấm vào bên trong một chút, mình làm nó sẽ ngon hơn. Quỳnh chuẩn bị một miếng ráp nha, để bắt đầu là mình cho cơm lên mình quấn. Mình quấn bằng tay thì nó sẽ dễ bị dính đó, cho nên mình dùng cái miếng bằng bọc thực phẩm nha. Rồi Quỳnh cho cơm ra. Mình ém ra cho nó mỏng mỏng ra nha. Chém gọn lại cho nó ra được một cái hình vuông nha. Mình sẽ cho phô mai lên đó, rồi bây giờ mình quấn lại.
có dư cơm thì mình lấy cơm ra nha. Đó, mình thấy nó dư cơm nè. Giờ tụi mình sẽ lấy bớt cái phần cơm này ra nha. Vậy nè mọi người. Để mình lấy ra nó rất là dễ luôn. Rồi mình sẽ ém nó lại cho nó tròn cái phô mai que của mình lại nha. Khi mà Quỳnh làm xong thì cái cây của Quỳnh nó được như vậy. Mình chỉnh sửa từ từ cho nó đẹp đẹp lại nha. Đó, lúc này thì nó đã dính được tròn tròn như thế này rồi nè. Rồi mình làm hết tất cả những cái cây còn lại giống vậy luôn nha. Đầu tiên thì Quỳnh sẽ làm cây này trước nha. Mình sẽ lấy một miếng thịt nè. Mình cho vào ở phần dưới của cái cây này nha. Mục đích của cái việc này là Quỳnh để cho cái phần cơm cũng như là cái phần phô mai nó không bị chảy đâu nha. Còn cái phần bên đây thì mình nè, còn cái phần bên đây á thì Quỳnh để ngược lại vậy. Đó mọi người thấy không? Một miếng ngang và một miếng dọc như thế này nha. Và tiếp theo thì Quỳnh sẽ quấn cái phần thịt này vào. Mình quấn cho nó bọc hết và bọc kín hết lại cái phần cơm luôn nha mọi người. Nè, ở đây cũng chưa nè, mình sẽ kéo nó lên. Hoặc là mình quấn làm 2 vòng nếu mà mình thấy nó cái lớp thịt nó mỏng nha, mình quấn làm 2 vòng cũng được nha. Tới cái lớp ở đây. Đó, đây là một cây mà sau khi mình quấn xong thì cái phần thịt của nó bao hết toàn bộ cái cây nha mọi người thì mới được nha. Sau khi mà Quỳnh quấn thịt xong thì ở bên đây Quỳnh chuẩn bị là một ít bột bắp nha mọi người. Và ở đây bánh mì để mà mình dùng để mà mình chiên những cái món giòn như là tôm chiên hoặc là thịt chiên xù kiểu Nhật nha. Cái trứng vào trong ly để chút mình dễ nhúng hơn nha. Mình cho đây là 3 cái trứng thôi, rồi mình lấy cái nĩa mình đánh lên. Rồi mình nhúng thịt qua lớp bột nha. Cho nó áo ngoài hết vòng thôi. Rồi mình nhúng vô trứng. Và sau cùng sẽ là lớp bột áo. Phía bên kia thì Quỳnh chuẩn bị một cái chảo dầu nha, mình rút đầu mình chiên nha mọi người. Dầu nó bắt đầu sủi tăm và nó nóng như thế này thì Quỳnh sẽ cho vào nha. Chiên ở là cái lửa trung bình nha. Quỳnh chiên nãy giờ thì bây giờ nó cũng đã vàng rồi đó. Những cái cây nào vàng thì bây giờ mình lấy ra nha. Đó mọi người thấy ngon ghê mọi người. Nó không hề để một miếng nào luôn nha. Trời ơi đẹp ghê mọi người ơi. Đây cho mọi người xem. Rất là ngon luôn, thơm lừng luôn. Ở bên đây thì Quỳnh chuẩn bị là một ít cái thấm dầu á. Mình bắt đầu mình vớt ra từ từ nha. Quá ngon rồi mọi người. Ngon ghê luôn nè. Quá đã. Thơm quá. Hai bữa nay nó trốn mất tích luôn mọi người. Hôm nay nó mới xuất hiện. Hồi nãy nó lên lầu nó vẫn còn ngủ nha mọi người. Rồi cái cây nó vẫn còn nóng mọi người. Bây giờ thì Quỳnh sẽ quấn ngoài đây tròn xa nha. Quấn ngoài đây tròn xa để xà mươi. Giờ xà mươi. Hôm nay nhà Quỳnh mưa dữ lắm luôn. Cho nên hôm nay mình ăn cái món này ăn giặt cũng đỡ nha mọi người. Quỳnh lấy cái cây Quỳnh quấn cho đằng xa. Giấy quấn để cho nó không nóng nha mọi người. Rồi ăn đây. Ăn. Rồi
Bây giờ mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Không biết nó có kéo sợi không mọi người ơi. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Rồi sẽ ăn thử cái kéo sợi nha. Mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Không ngon. Mới cắn lớp đầu là Không ngon. lớp thịt, một chút cơm à. Và nó hơi mặn mặn, rất là được. Ở trong khi mà mình chiên á, nó giống như là bây giờ mình đang chiên cơm chiên vậy, và nó rất là giòn nha. Cái phô mai mà bắt đầu nó kéo dài rồi. Ăn cũng rất là đặc biệt và lạ nha mọi người. Và cái vị thì cái món này thật sự ra là nó là mình ăn theo dạng này, nó là dạng cơ đà nặng đồ mặn nha. Cô mới hơi từ. Đúng rồi. Ở trong thì béo. Cơm. Củ cải. Để ăn cho đỡ ngán mà. Nó vẫn còn chảy dầu. Mama lemonってベトナム語での何? Nó vẫn còn chảy dầu. Lemon là chanh, trái chanh. Trái chanh. Nó melon là melon. Nó béo đã lắm mọi người. Melon ってベトナム語での何? Melon ってベトナム語での何? Dưa lưới. Dưa lưới cả. キャスティングから始める釣り。キャスティングから Hôm nay nó hát bài hát khuyến mãi cho cô chú nha. Phô mai đã dễ sợ mà. Mình ăn món này thì mình phải chấp nhận dầu mỡ mà. Nhưng mà chấm chung với tương ớt cay cay rất là phê. Ngon không sao? Ngon không sao? Nãy giờ sáng chưa kéo sợi mà. Bây giờ mình cắn vô tới bên trong kéo được rồi đó. Cuối cùng. Suge. Bút là mama. Lần đầu mình nghĩ ra cái món này mình làm thấy cũng được nha mọi người. Nhưng mà có điều cơm nó dính tùm lum. Nhưng mà ăn cũng được ha. Mama, お兄さんってベトナム語言うのは何? 釣り屋さんにいるよ。 Anh. Anh cả. Anh là お兄さん釣り. Cái lớp bột ngoại mọi người, cái lớp bánh mì. Nếu bạn nào không có thích làm giống Quỳnh á thì khi mà mình nhúng cái lớp bột mà bột bắp á, mình nhúng thịt vô trong lớp bột bắp á, mình đem đi áp chảo luôn cũng được nha, mình khỏi cần chiên kiểu này cũng được. Mình làm kiểu này mình ăn nó còn đầy đủ dinh dưỡng hơn là cái gì ta, cái phô mai xiên que bán ngoài nha mọi người. Cái phô mai xiên que ngoài thì nó không có thịt đó, nó chỉ có phô mai với chút xíu ví dụ nè, một chút xíu tự nhiên quên mất tiền mọi người, xúc xích nha. Papa. Sao? Mama, それ熱いのに、なんでこのものをやらないの? Mama giờ đây nè. À, dạ từ. ママが全部食べちゃった。だからこの。Một người á mà ăn cao lắm á mọi người nè. Không ba con. Là mình sẽ ăn được là
2 cây nha. Nó nhiều dầu mỡ. Cái thứ hai nữa là nó cơm đó mà, cho nên nó no nha. Nó đã. 일단 거요. Sang cẩn thận nha. Ok. Được, mẹ kéo lên cho. Mẹ kéo lên cho Sa nha. Sa kéo cái phô mai cheese ra. Ok. Rồi. Ok. Sa kéo được phô mai cheese không? Sa có thích cái này không? Ở ngoài người ta có bán cơm vậy không? Ở ngoài ta đâu bán cơm đúng không? Ở nhà mẹ làm có cơm nè, có ni cư nữa nè, đúng không? Ôi xì quá. Mama この中に肉入ってるからさ、大きくなる。 Đúng rồi. 筋肉でそう、筋肉出たままも好きだよ。Nó ăn vẫn nhiều chuyện mà. Hôm nay cái video này nhằm mục đích là chia sẻ nha mọi người. Mà làm nhiều quá thì ăn không hết á. Cho nên làm 6 cây đủ hai mẹ con mình ăn thôi nha. Còn hôm nay chỉ là ngày bình thường cho nên không có làm một mâm chà bá lưỡi mọi người. Sao không nổi. Nó giòn. Nhưng mà mình phải bỏ cái lớp bánh mì này lên ăn nó mới giống. Như cái thứ hai nữa là nó mới giòn, nó mới ngon. Mình đã ăn cái đồ chiên là không phải vậy. Ăn xài mềm ngon. Giơ ngón tay liên tục mà. Quỳnh thấy cái món này combine hả? Combine ha. Ok. Nó kêu Quỳnh combine đúng không? Là cụm ly á. Trời ơi, nó rối chuyện không? Cụm ly là 1, 2, 3 combine. 1, 2, 3 1, 2, 3 vô đó. Rồi 1, 2, 3 vô. Go! Vô. Vô. Yo! 1, 2, 3 vô. 1, 2, 3 1, 2, 3 vô. Coi chừng đổ uống đi. Coi chừng đổ. Coi chừng đổ. Mama, 氷ってベトナム語は塗った？ Đúng rồi. De 猫ってベトナム語言うのは米を Đúng rồi. Sao biết? Sao biết không? Mà bác sụt đểベトナム語言うのは何？ Cái gì? bác sụt đểベトナム語言うのは何？ Sao biết? Sao biết cả? Mama, Usa đểベトナム語は結婚。 Cái gì? Usa đểベトナム語言うのは結婚。はあ、うっせえよ。 Cái cây ở trong đây á thì nó hơi nguội đó mọi người. Phô mai mình chiên ra là mình phải ăn liền nha. Nó phải còn nóng á. Mình mới kéo qua được. Gì? Cô chú các bạn là tiếng Việt đó. Đúng không? Tiếng Việt là gì? Trời ơi, tiếng Việt là gì? Nó hỏi tôi tiếng Việt đây. Betonam. Đúng rồi. Hàn Quốc là gì? Trên cô cười là Hàn Quốc. Hàn Quốc? Trung Quốc là? Trung Quốc Betonam là? Trung Quốc. Trung Quốc à? Nó hỏi suốt ngày mọi người. Trả lời nó cũng đủ mệt. Coi như là còn mấy tháng nữa là được 5 tuổi mà.
Ủa, nhanh ghê mọi người. Ăn qua tới cái thứ hai mọi người rồi bắt đầu nó no, nó mau ngán, nhưng mà nó không bị khô nha mọi người, bởi vì là quỳnh quấn ở ngoài là cái lớp thịt á, nó có mỡ á. Cái lúc mà mình chiên á, cái lớp mỡ trong thịt ba chỉ nó cũng ra bớt nè mọi người. Mama, チーズってベトナム言うのは何？ Phô mai. フマイか。 No quá mọi người. 2 cây. Bởi làm 6 cây á mọi người là ăn vừa đủ nha, xa thêm 2 cây nữa không biết cho ông Mộc có ăn không. No. Nó giống như là quỳnh đứng mình chiên á mọi người, cái ba cái mùi dầu mỡ lên á, nó làm cho mình giống như là bị ứ cổ họng Khoai tây chiên. Khoai tây chiên. Khoai tây chiên. Khoai tây chiên, khoai tây chiên, khoai tây chiên. Mama さ、中国のお金あるよ。Cái món hôm nay Quỳnh chia sẻ nó rất là dễ làm luôn. Quỳnh hy vọng mọi người sẽ có thêm một công thức mới để mà mình làm, mình ăn trong cái ngày giãn cách như thế này nha, làm cho cả gia đình mình ăn nha. Thì cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh á, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye. Yeah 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 yeah. Bye bye. Yeah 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 yeah. Bye bye. Yeah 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 yeah. Trời, nó làm gì vậy? Bye bye cô chú ơi. Bye bye. Bye bye mẹ, bye bye cô chú, bye bye mẹ, bye bye cô chú. Bye. Trời ơi, tự nhiên bye bye mẹ. Bye bye mẹ, tôi đi nha. Ok, tôi đi nha. Đâu mẹ?